fête latine brasileire. C'est quoi? Le fête. Fanta. Fanta. C'est plus chier. Hiện đây là mùng 28 tuần, xin lỗi, sáng mùng 28 tuần 2006 là sự nghiệp bình thường. Hiện tại 33 tuần cái hợp nha. Maintenant bébé compostement. Et on a des pistes, depuis le 26 semaines. Grosse fente. Oui, c'est une grosse fente, c'est une fente complète, elle n'est pas parcellaire, hein, regarde. Non, complète. oui. Parce qu'il y a une folienne. Ouais. Grosse fente, c'est une fente complète. Cái sáng rồi mới chịu. Vous voulez les pointes? Oui. C'est ça. Oui, bien sûr. Oui, Bình minh phổ biến. Và cái trái đó. Đây là cái nhạc các của thực ra là gọi là dọc dừa nhưng mà chính xác thì thấy được thể trái thì C'est le porcaleux là. đó là Sanita. Cái này nó chỉ là thành thể trái. Et le vermis, c'est Đây là révélé. có cái tiểu thảo phía sau. Các anh chị chú ý cái tay phối hợp giữa một cái tay cầm đôi giò và một cái tay là giữ cái vị trí của cái đầu tay của cái tay nó Le được chuyển động. quatrième ventricule là. Để hình ảnh của cái não thứ tư phía trước. Le tronc cérébral, Ra đó cái phần thân não, la grande citerne cái bề sau, xin lỗi bề lớn et le vermis. và cái hình ảnh tiểu não, Ça, c'est le septum pellucidum. hình ảnh vắt trong suốt. Et ça, c'est la scissure calloso-marginale. Đó là các cái rạch ria gì đấy, cái ria viên, mà ria C'est marginal. là cái viên, Ouais. Rắn viên đó. cái viên này. Et Là alors la là, patte il va passer en profil, en frontal. Những cái nhạc cắt cản. Voilà, ça, on a vu une orbite là. Lúc này chúng ta thấy hai cái hình ảnh hai con mắt, vùng hai cái. Là, tu vois ta scissure interhémisphérique. Ouais. Et tu vois les calloso-marginales, on les voit là, tu vois. Cái đường mà đường giữa cái đường liềm đại não chúng ta có thể thấy được cái rạch viền và cái hình ảnh trong nó chỉ đó là cái nhát cắt ngang có thể Là, dài. le septum, il est là, les deux Vắt thalamus trong sont số là. hai con đôi thị. Les vallées sylviennes sont fermées. Hai bên kia thì cái vùng rạch của thông đạo sinh viên là đóng lại. Đó cái vùng ấy chỉ chính là cái thể trái. Une zone Cắt ngang thể antérieure. trái. Quand il y a un profil qui est un peu plat, tu vois. Et puis surtout, bon, on va voir. Có vẻ cái nhát cắt cái mặt cắt nghiêng của cái khuôn mặt cái từ trán xuống nó phải như là hơi thẳng. Yeah. Oui, il y a un très gros centre. Hein. Hay cái miệng hay thấy nó có bắt đầu có vấn đề. Regardez la langue. La cái lưỡi. la langue, elle est là. Là lừa đó, quýt men bé quýt của nó. Ah non, parce que c'est pas très sorti, tu vois. C'est plus. Trong trường hợp này thì mình hỏi có nằm trong cái hội chứng là quýt men bé quýt hay không thì kêu không. Là, Cái regarde, lừa il y, đó a còn une, il y a une rupture là du maxillaire supérieur, regarde. bị vỡ ra Une bị giảm rupture. đòn á, ngay cái vùng xương, Ici, tu cái vois. hàm cổ cái, đây vùng đăng chỉ đây. Voilà, il y a un trou, tu as vu le trou là qui Xong est... lại thành cái lỗ. Ta langue, elle est un petit peu basculée, tu vois. Oui. Cái hình ảnh của cái Ulen Non, non, ça va, non, non. Non, non, c'est bon, là, maintenant, ça y est. Non, non, vas-y, prends-le, moi, ça va aller. Hop là, tu vois, Ah, il y a- tiếp tục. il y a des mouvements de langue.
chúng ta thấy cái hình ảnh cái lưỡi bắt đầu nó Mais Claude, si tu veux, tu as une langue qui ressort un peu, qui est grosse. Est-ce que là, elle n'est pas grosse, tu vois, il y a des mouvements de langue. như vậy thì có thể cái lưỡi nó thè ra, nó lai ra như vậy, nó đưa ra trước á, nhưng mà nó phân biệt với trong nghề hội chứng của cái Whitman Beckwith là cái lưỡi nó sẽ to, Mais il y a, còn đây cái lưỡi có vẻ nó il y a nhỏ un hơn. faciès qui est un peu plat quand même, tu vois. Cái khuôn mặt này có vẻ nó thẳng, nó dẹp. Pasco các khả năng nó thực hiện 3 chiều để xem được cái vùng môi hàm. C'est sûr que le 3D pour la face, et les anomalies de la face, c'est intéressant. Vấn đề mà nếu chúng ta tái tạo cái hình 3D của khuôn mặt, cả cái vấn đề mà nó bức xạ khuôn mặt thì cũng là khá hữu ích. Faut pouvoir avoir un peu de liquide, toi, pour pouvoir. Ça devrait être pas mal, ça. Ça devrait être pas mal, ça. Que le placenta tout derrière. Ah, parce que t'es gêné quand. Bah non, parce que. Que tu as le placenta qui est pas très loin, toi. Tu vois? Le placenta qui est là, alors je me pose la question. Presque si tu peux le prendre en coupe frontale. Ouais, vous voulez le placenta, non? Non, le comment. Cái đấy thì lúc này có lẽ mà cái nhau nó hơi khuôn mặt thành ra cái vấn đề để đi xa rồi rất là thực hiện cái nhạc cắt của 3D thì nó cũng hơi khó. Gần như là chúng ta chỉ thực hiện cái nhạc cắt gọi là nhạc cắt trả là cắt trả mà thôi. Voilà, on voit bien le trou. Chúng ta thấy một cái lỗ. Ouais, tu vois, Je me sens, le bébé est toujours Et là, il y a la langue du blanc. entière. hein? Ouais, il y a un front qui est très plat, tu vois. Plat, et Đấy cái phần trán á, nó sự nó thẳng. Dẹp. Parce que là, il y a une très grosse fente. Hein. Đấy là một cái lỗ, một cái hình ảnh, một cái lỗ, một cái khe hở. Alors que, tu vois, regarde, les deux orbites sont là, ton bassin facial est là. Hốc mắt. Et quand tu descends, regarde, tu as une rupture. Là, on voit le nez complètement aplati. Là. son nez est aplati complètement, tu vois. Il y a un orifice narinaire là. L'autre, on ne le voit pas très bien. Nhưng mà cái phía bên trái Regarde. c'est à gauche. C'est à gauche, oui. Cái phía cạnh mũi phía bên phải thì nó đóng tốt ha. Ngược lại chúng ta nhìn nhận cái hình dạng Regarde le cạnh trou, mũi il y a trái thì nó vàng une như bị mở rupture ra. du maxillaire supérieur. Hein. Nó vỡ, không phải nó vỡ mà nó đứt gãy cái Tu vois, regarde. dạng đoạn cái vùng đây cái vùng đăng ký. Tu vois, regarde, on a l'impression que ça s'étend relativement haut, hein, cutané, parce que tu as l'air de voir qu'un orifice. Cái khe hở thì nó nằm lên cái rạch phía trên cái của khe hở, cái giới hạn nó là khá cao. Lúc nãy ông nói là nên khảo sát cái dòng chảy xem. Il y a un front qui est quand même très, c'est très aplati, tu vois. Très aplati, tu vois. Il a du mal pour le 3D parce que tu as vu le placenta, il est pas loin de la face. Cái vấn đề đấy thì cũng chỉ là vì cái nhau nó thực sự là sát vào cái khuôn mặt nên ra cái việc mà tái tạo 3D thì nó không có tạo ra một cái hình rõ ràng cho cái khuôn mặt. Voilà, on voit bien hein, le front complètement aplati. Ah ouais. Vous voyez le trou là? Ah, il y a un trou. Avec la langue. Puis tu as une fente. Un trou de C'est une palatine complète. Hein. C'est pas une partielle. Ah non. Ở đây một cái hình ảnh khe hở môi hàm nó nằm phía một bên ha, phía bên trái. Bên này dùng khe hở môi hàm. C'est isolé, mais le profil il est particulier. Oui, il est très aplati. Hein. Ouais.
Gauche. Thì nói thêm là ngoài này bữa nay cũng có một số cái thuật ngữ thì bắt đầu có sự đồng thuận về mặt dịch thuật nó khác biệt như hồi xưa. Ví dụ như cái handicap hồi xưa mình là dùng tàn tật á, bây giờ họ không dùng tàn tật nữa. Họ kêu tôi có tàn đâu, tôi có tật, tôi có tàn đâu, họ dùng là khuyết tật. Hoặc là ví dụ hồi xưa họ kêu sức môi hở hàm, sau này họ nói là khe hở môi hàm, thì nghe nó nhẹ nhàng ha. Mặc dù bản chất vấn đề nó vậy, nhưng mà cách nói nó sẽ làm thay đổi cái suy nghĩ trong tư duy. Oui, c'est le premier grossesse. Không hai tuần xương ở đâu ấy? Deuxième. Alors c'est une pente labiopalatine, quand même avec un profil très particulier, une bonne réflexion. Đây cái hình ảnh của cái là các bên ha, của cái khuôn mặt nó khá là đặc trưng của một cái định danh của ung thư. Trước thì mình đi xem với bệnh viện là bài trai. Hay hai tuần hay ba tuần phải chưa? Có siêu On pas de médicaments. Ôm thuộc kia nha. Bị bệnh gì không? Dạ không. Non. Ok. Il faut faire une santé. C'est pour unilatéral. Oui, c'est le fond qui est assez important. Il y a le faciès qui est un petit peu plat. Moi, j'aurais tendance dans ce cas-là à proposer Một câu hỏi đặt ra đối với ông là giáo sư thì trường hợp này có nên đặt ổ hay không? Bởi vì muốn hỏi câu này là bởi vì trong các nghiên cứu gần đây mới được bản á, thì cái thương tổ mà nó khe hở môi hàm một bên thì tùy theo nghiên cứu nhưng mà không thấy bất cứ như thế. Thì trong trường hợp này ông nói là nên theo ý kiến ông như thế. Nghiên cứu 2,7 cao thế. Một, 33 được không? Anh 34 tuần 5 ngày. C'est la limitation de... 35 semaines. On peut faire une santé avant le 35. C'est la limitation pour... C'est limite, c'est limite. 1-2 ngày. Qu'est-ce que tu vas... Est-ce que s'il y a quelque chose, il n'y aura rien de fait? Il y a rien. Je me demande s'il ne faut pas attendre la naissance, quelque substance. Avec une consultation orale. Mais avant, c'était connu avant. Ils l'ont pas vu. Si tu veux, ici, non. Ça dépend du niveau de couverture. C'est pas difficile pour Non, non. Non, il y a des fois des fonctions difficiles. peut-être on attend le coucher. Vấn đề là bây giờ thai lớn rồi làm cái gì? Si tu as un maximum d'amyosynthèse, bon, je crois que là, Khe hở môi. Không còn không cầm rồi. Vous avez votre oui, oui, je On la voit vais bien là, quand j'essaye de la voir. On va bien. Ở đây đừng có thấy cái hình này. Chưa được hình dung rõ ràng lắm. Et ça remonte relativement haut, hein. Voilà, on voit le trou là. Và cái tu vois, khả năng regarde. nó lên là khá cao hả?
Ça remonte relativement haut. Hein. Khe hở này nó lên sát gần cái chỗ mũi. Ici, c'est on peut faire ici aussi pour le bébé. Ah oui, oui. Ah oui, oui, oui. Thì, tất nhiên là cái thương tổn này là cái khe hở nó rộng á, phía bên trái, đây phần này này, phía bên trái ngay nhưng trung đi sạc lên trên. Đấy, phần mũi bên này nó có vấn đề bởi vì cái thương tổn En đấy. plus, c'est un garçon. Voilà. Donc, si tu Et veux- c'est ça. Ah, voilà. Đó, anh chị thấy nó rộng. En plus, tu vois, il y a des bourrelets, regarde. t'as vu? Đấy. Et puis, tu vois, on a l'impression que ça monte très haut. Như vậy thì đương chỉ chính là cái khe hở nó đi từ trong cái môi trên nó đi lên phía mũi bên trái và nó kéo lên luôn cái phía cạnh mũi phía bên trái, nó kéo lên nó khá cao. Ça remonte très haut hein, sur la joue, hein, avec un bourrelet ici, tu vois. Và cái miệng tổng thể là cái miệng cái môi dưới. Et là, c'est une grosse fente. Je Hein. pose la question si ça remonte. Mais ça remonte, hein. Ouais, si Mais- c'est pas une fente à la fois ben. palatine et maxillaire. ben, Et oui, hein. Je suis sûr que c'est une maxillaire. Hein. Voilà. Et puis regarde, Tu vas de l'autre côté, c'est normal, tu vois, ça remonte jusque Ah ouais, ah, mais- alors est-ce que c'est parce que c'est. ça remonte jusqu'ici. Hein. Tới tận xương hàm. Voilà, Đây. jusqu'à Ça la. remonte jusqu'ici avec, jusqu'à- avec un bourrelet. Hein. Xương hàm. Je pose la question. Et regarde un peu Sur le le, plancher de- le problème, le plancher de l'orbite. Có cạnh hai ông thì trao đổi là có cảm giác là nó có là cái khe hở môi khẩu cái và lên tận xương hàm trên son Labio là ham trên để labio cột cái. palatin Ham trên để maxilla. cột cái. Đi ham trên vì lúc cái vùng cột cái nó thương tổn là. Essaie de regarder les orbites si tu les vois bien. Ouais, oui, l'orbite est bien. Hai con mắt thì bình thường. Ouais, tu vois, si, mais l'orbite est bien, toi. Je suis pas si sûr, bouge pas. Ah si, je crois que l'orbite, il est bien. Et toi, là, c'est à peu près symétrique, hein, regarde. Je crois que ça atteint quasiment le plancher de l'orbite, avec un bourrelet quand même. Mais regarde l'orbite, moi Tiens, il est de l'autre côté, là-bas. Enfin, je me posais la question si là, on n'est pas ici, là, voilà. Oui, mais ton orbite un tout petit peu plus haut, je crois que ça va jusqu'au plancher de l'orbite, oui. Mais c'est l'orbite, il n'y a pas de problème. Non, je ne crois pas. Thì cái này là trên xương là gợi ý cái thương tổn mấy chỗ cái hàm trên để luôn cái cung khẩu cái mà nó kéo dài tới cái sang của cái hốc mắt. Ouais. Si le cariotype normal, c'est le pronostic est bien ou non? Hein? Si le cariotype normal, si, et le pronostic du fétif, Il est non? bon. Il est bon. Sauf que peut avoir une ou deux interventions, tu vois, ça va dépendre de si ça remonte haut, tu vois. Mais je pense que ça remonte haut. Mais le pronostic, il est bon, hein. C'est d'éliminer. Bon, ce qui me gêne un peu, c'est son massif facial. Et ça, c'est le... Alors, les orbites me paraissent. Non, non, les orbites, je crois qu'elles sont... J'ai vu le cristallin de l'autre côté aussi, Oui. tu vois. Thì cái này cái thương tổn nó kéo dài đến những cái gọi là cái nền đáy của cái hốc mắt. Nhưng mà Tu vois, cái ouais, cấu trúc regarde, của t'as vu les orbites, thủy tinh thể les orbites, và cấu trúc của cả cái hốc mắt thì nó vẫn còn được bảo Le tồn. plancher de l'orbite, on l'a là. le plancher de l'orbite, tu l'as là, donc si tu Và cái veux... thấy được cái hình ảnh của các cái hốc mắt Puis c'est bien symétrique, c'est bien rond, tu vois. Ouais. và hình ảnh của cả hốc mắt thì nó tròn, đồng thời nó cũng khá là tương xứng với nhau. C'est presque un début de fente faciale. Oui, c'est pas ça la question de me poser. Hein. Ah, Ça remonte. parce que ça Pour remonte avoir haut, une hein. telle déformation de la face. Ouais, ça on va remonte voir. haut, hein. Nên nói là cái này nó là giống như là cái bắt đầu Il fait une espèce de bourrelet, tu vois. của mặt luôn. Bởi vì nó lên rất là cao. Ouais, moi, je pense que c'est Nó lên une tới tận norme. xương hàm trên. Une norme contre la biopalatine. Hein. Ailleurs, il n'y a rien.
Après, ça dit rien. J'ai pas l'impression de chose. Mình có hỏi là nếu mà trong trường hợp này tiên lượng thế nào, nếu như mà giả sử trong trường hợp mà có cái nhiễm sắc thể thai nhi bình thường thì cái thương tố mặc dù như vậy, tuy nhiên nếu nhiễm sắc thể bình thường không có cái phối hợp các bất thường các kèm theo thì vẫn là tiên lượng tốt. Đấy, vấn đề ở chỗ là cái nguy cơ là gặp phải là khi thực hiện các cái phẫu thuật tái tạo lại mặt hàm. Đấy, thì trong phẫu thuật các cái nguy cơ các cái biến chứng do phẫu thuật. Thông thường cái này ở Việt Nam mình hay động sớm trong vòng năm rồi. Nhi đồng mà làm tốt, nhi đồng 2. Dạ, nhi đồng 2. Còn bệnh viện mình thì người ta làm mình nhưng mà nhi đồng 2 động hết tốt, rất phức tạp. Dạ. Vous voyez le flux dans les gros vaisseaux là? Đấy là cái nhạc cấp của cả cái mạch máu là có cả cái đài Le động mạch. flux dans le même sens. Các anh chị nhìn thấy nó cùng với là cùng một hướng, dòng chảy cùng hướng. Oui, vous voyez, c'est le flux est dans le même sens. Đấy, các anh chị nhìn thấy nó có các cái hướng của các dòng chảy mạch máu là nó giống nhau. Phổi trụ động mạch trụ trên, lúc này có thể động mạch nhập các qua bộ cung tim động mạch trụ xúc C'est phạm. vrai que dans cette position-là, tu peux facilement voir l'aorte ascendante. Trong trường hợp này thì chúng ta thấy rất là rõ cái hình ảnh của cái động mạch trụ lên, động mạch trụ Vous voyez le xuống. retour veineux là qu'on voit? On le Chúng voit. ta cũng có thể thấy được luôn cái sự hồi lưu của cả cái tĩnh mạch phổi. Vous voyez le retour Thì veineux mình ici? có cái bóng nó chỉ. Il y a le retour veineux là. Đây, hình ảnh chỉ là cái hình ảnh hồi lưu của cái tĩnh mạch phổi. Non, mais non, non, il n'y a rien de plus. Il y a un petit peu il y a pas mal de liquide. Oh, c'est du liquide, mais elle est à 35 semaines. Hein. Cái này là có từ 35 tuần như vậy là cũng không có vấn đề Il y a gì. deux artères internes. Có hai mặt động mạch và một tĩnh mạch. Đấy, phân chia rồi. Le pied, Hai bàn chân, main, một bàn tay, le pied qui est là. đây là bàn chân, Une oreille. tay. Non, non, il n'y a que cette fente qui est énorme. Hein. Cả cái cơ có còn là thì có vẻ như là bình thường, vấn đề ở chỗ là chỉ có cái khe hở môi, khe hở hàm, mà có vẻ như là khe hở luôn các bạn. Người ta gọi khe hở mặt thì nó rộng và nó khá kéo cao. Ouais. Quand même Vân Ngọc. C'est important. Hein. extension faciale, Avec point interrogation, tu vois. Là-bas, elle va Elle va pratiquement. assez loin. Và thì thông thường thấy bệnh nhi đồng nếu chỉ giờ hay đóng cái khe hở môi hàm lại, nó tùy thuộc vào cái mức độ thương tổn nặng hay nhẹ, đơn thuần cái phối hợp. Thì người ta bắt đầu 3-4 tháng là người ta đóng lại được rồi, đóng lại có thể 1 kỳ hoặc 2 kỳ, nhưng mà thường người ta đóng hoàn toàn là trước một năm, trước 12 tháng, để mục đích là để cho các bạn nó hết. J'ai l'impression que. Bắt đầu khi nói là hắn có bị ngã hông, L'aile du nez qui anh thấy là như vậy, thường là thường 1 năm là người ta đóng hết trơn. Hướng xử lý của trường hợp này là các thầy phẫu thuật Đúng. Thì sau sinh thì có đánh giá rồi có thể thực hiện phẫu thuật tái tạo hơn nào cho các bạn. Dự sinh ngày mấy chị? Alors, ngày 2 tháng 3. Không, tháng 3, tháng 3. Ngày 2 tháng 3. on leur explique aux dames, on leur explique. Ouais, faut lui expliquer. Sao? Kỹ luôn tình xưa. Alors elle vient pourquoi Nó có số kỳ, Cái này là nó có số kỳ bên được. Cái này cái chi đó, thấy cái chi cho nó quên. Cái chi đâu? Đây nó nói, nó nói. pourquoi me font Anh nói vì 2 tuần cái ngày bệnh đã ngồi tới em gì? Vân Ngọc. et un dossier. thì nó bắt tiêu rồi từ phức tạp để nói La position Cái nói mà nó đang bị thật. La position des gros vaisseaux. Composition. Transposition des gros mà vaisseaux. đây cảm giác có biết chê thôi không biết làm
Tim phức tạp nó tim tạng Alors, có bình thường. Le NT à 12 semaines d'abonnement qua biodigestion. La ligne nuque à français. Et la musculation. Normal au niveau de nombre 18, 13, 21 et le 16. Mais l'autre non. On attend les résultats. Không làm hết trơn rồi. Alors, comment sont se foutus ces gros vaisseaux? Voilà. Bây giờ bắt đầu xác định lại cái gọi là cái vị trí của tim. CIV à? il y a une CIV en tout cas. Còn cái thông liên thất, chúng ta gọi là thông liên thất. C'est une grosse CIV. Cái phân dưới chính là cái xoắn văn đó, cái hai cái nhạc cắt song song này, cái chỗ cái van đó. Exact. Trong trường hợp này thì chúng ta thấy cái hình ảnh của cái dây dây và cái vị trí của tim, lượng của tim là nó khác bên này. Thông thường tim với dây dây là phải cùng về. Là, on remonte. Le cœur, alors. Le cœur est à droite. Tim nó sang phải. Le cœur, la position du cœur est particulière là, non? Ouais, mais le cœur est à droite. Ouais, parce que On peut avoir les gros vaisseaux. l'estomac est. L'estomac, alors, la tête est en bas. La tête est en bas. Comme ça. Non, l'estomac est à droite et le cœur est à gauche. Xác định lại là đầu bé là phía dưới bị lưng là bên phải cho nên là dạ dày là bên phải, tim là nằm bên trái. Oui. Xác định lại cái situs của thứ hai. Un situs anormal du Cái chỗ thứ hai đó là bất thường. Je n'arrive pas bien à voir les J'arrive pas à voir les gros vaisseaux. gros vaisseaux. Hein. J'arrive pas. Hein. Regarde là sur le. Il y a une grosse CIV. Ouais, la horte est à droite. La horte est à droite. C'est le muscle. Et là, elle descend à gauche. Et là, en haut à droite. Voilà, oui. Hein, la position du bébé, la tête est en bas, il est comme ça. Il est couché sur le côté, donc le côté gauche est en avant. Le côté gauche est en avant. L'estomac est à droite. Oui, l'estomac à droite. Et la horte descendante est bien à gauche, mais la horte ascendante est à Tiếng Việt bên trái nó giảm bởi vì anh bé nó nằm thế này thì cái tiền trên là của nó bên trái, cái tim nó bên dưới bên trái là ok. Nhưng mà cái dây dây nó nằm phía bên phải. Dạ. Dạ không. Thì bên trái nó có cái tim là đúng đó. Cái tim là đúng. Nhưng mà cái dây dây là phía bên phải. Là, il y en a pas qui donnent. Dạ thế này bên trái. Nhưng cái một tim là đúng bên phía bên này. Không ý em hiểu ý em là tức là từ lượng tim là đúng nhưng mà cái quả tim Vu la valve, elle va de l'autre côté. Ouais, c'est ce que Regarde, la valve, elle va à droite. Elle va à droite, la valve. Pas à gauche. Est-ce que c'est une oreillette droite ou une oreillette gauche? pose des questions. Parce que là, le reste,
Je pense que là, CIV, là, il y a la CIV. là. Alors, il y a un gros tuyau là qui passe au travers. Il y a un gros tuyau au travers là. Est-ce que c'est un sinus coronaire? Alors, est-ce que c'est pas un tronc artériel commun avec un situs anormal? Tu vois pas un gros vaisseau Là, je vois pas d'où il sort ce vaisseau là. Non, non bleu. Il y a un truc là, tu vois, ça, là, je sais pas ce que c'est. C'est comme l'atrésie artère pulmonaire. De la ventricule, là, voilà, il y a un gros vaisseau qui sort là, voilà. Ah ouais, là tu as un gros vaisseau là. Il y a un gros vaisseau à cheval. Là, il y a un gros vaisseau qui est à cheval. Après, il s'en va, il monte là-haut, il va sur la horde. Ouais, mais là, je suis pas sûr que c'est un canal artériel. Voilà, les cavités ventriculaires, quand on regarde comme ça, on a l'impression quand même qu'ici, ça c'est un ventricule gauche, Oui, ça, ça c'est un ventricule droit. mais qui est un peu ballonisé, toi, regarde, tu vois. Ici, donc, Là. les cellules qui sont là, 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 bien, celui qui sort là, à mon avis, c'est plutôt une artère pulmonaire. Hein. ça ressemble à une artère. Ça ressemble à une artère pulmonaire. Ça ressemble à une artère pulmonaire, sauf que je ne vois pas sa division. Non. Donc, est-ce que c'est pas un tronc artériel commun? Avec ici Avec ici une branche. une branche qui viendrait là. Ça ferait plutôt au moins un tronc artériel commun. Voilà, ici. Ouais, Voilà, ici un tronc artériel commun. Là, qui fait ça. C'est l'artère Et qui est à pulmonaire. cheval sur les sur une CIV. sur une CIV. C'est assez logique. Mais avec un situs anormal. Phải trục về cái vị trí của đó là tư thế, nhưng mà thường nhất là cái vị trí của các cái tạng đạo từ bụng tạng ấy khác. Vì vậy sẽ on a combined the bond with three non? Ouais. On a deux ou Deux. on a deux. Voilà. Là, voilà, il y a un gros vaisseau en travers, littoral, voilà. Voilà, avec un seul vaisseau. Donc, à mon avis, c'est un tronc artériel commun. Trois. Un tronc commun. Un tronc artériel commun. Ở trường hợp này chúng ta cũng thấy được nó lúc nãy hỏi lắm là cần thấy được van hai lá, van ba lá, thấy được cái lỗ thông liên rất là khá lớn. Thứ hai nữa là thấy được là cái thân trong động vật và cười người trên vân liên thất có cái sự bất thường vị trí các bạn dễ dàng phạm. Oui. Ça peut être un absceau, c'est-à-dire qui peut faire évoquer un tronc artériel commun. Ça peut être une atrésie pulmonaire à septum ouvert. Có thể là một cái trường hợp đó là thân chung động mạch. Trường hợp số 2 là Et ça, một cái teo c'est un branche pulmonaire. C'est ça là que ta flèche. Ça, c'est une branche pulmonaire. Ça, c'est un tronc, mais qui est à cheval sur les gros vaisseaux, à cheval sur le septum, ce qui est logique. Et là, on voit pas l'artère pulmonaire, on la voit pas bien. không thấy cái động mạch phổi. Et donc, ici, on a bien 4 cavités. Il y a un gros tronc qui traverse le thorax. J'en ferai soit un tronc artériel commun, Thân chung động mạch nó cưỡi ngựa lên cái vách liên thất á, mà không thấy cái ngắn của động mạch phổi. soit
une atrésie pulmonaire sévère, on en voit Có thể đây là một trường hợp mà teo động mạch phổi luôn nè. un septum ouvert. Ouais, mais Un abs- une absence. ouais, parce que Voilà. Tôi xin giải thích lúc về áp số là atrésie pulmonaire, nó để septum ouvert, tức là một cái teo cái phổi trên qua một phổi kèm theo cái phổi không nguyên tắc. Soit là, soit là. Áp số. áp số thì nó tốt. Atrésie pulmonaire avec des septum áp số APS áp số Alors, pulmonaire septum. pour un tronc artériel commun, je trouve que c'est pas assez à cheval sur le... C'est pas assez à cheval. Ouais, ouais, ouais. C'est pas assez à cheval. On voit pas assez de tuyaux. Oui, on ne peut pas être tuyau partout. Donc, Le cheval, c'est sur. voilà, je pense que c'est une atrésie pulmonaire à septum ouvert. Ông nghĩ thì đây có phải là cũng như ở đây là trường hợp là teo động mạch phổi nè. tức là về về tim mạch, về tim ống sinh thì nó có hai loại, tức là áp si bên chị, áp số tức là atrésie pulmonaire với septum là tức là nó bị teo van mạch phổi, cái teo mạch phổi thường là teo van kèm với một cái thông liên thắt, ví dụ như trường hợp này là ông cho là cái này là áp số, còn có là áp si nữa, áp si thì là cái si là septum intact, tức là nó còn nằm lại, nó không có thông liên thắt. Đây chỉ có cái teo van. Nhưng mà còn nóng, còn như là mà Nó không có thông liên thắt. Voilà, une abso. C'est Oui, une abso. là c'est un abso. trường hợp này là áp số Parce que le tronc artériel commun, c'est. là teo động teo van mạch phổi nè, mình gọi là không nên hết là cái màng nó tức là septum Septum ventricular double auric right ventricle double SV de hyperventricular. Non, non, c'est pas un ventricule à deux vissus, ça. Parce qu'il y a deux vissus, tu devrais les voir. Tu as deux vaisseaux Tu as dedans. le vaisseau qui sort. Non, on voit bien ici. On voit ici. Voilà, attendez comme ça. On voit ici. Donc le ventricule gauche, ventricule droit. Ở đây xúc phá xúc phá On part ici. do một thân nặng là xúc phá từ ống ra máu Il thì occupe, đấy il monte dans le thorax et chúng ta thấy đó là cái đó il va très loin. Qui ne se divise pas, tu vois. Qui se divise pas. không chia nhánh On a l'impression d'avoir une cái mạch máu này đi ra nhưng mà nó không chia nhánh. Tout, à un moment donné, voilà, À un ici, moment, tu vois, voilà. voilà. On a l'impression d'avoir une petite artère Cái pulmonaire. đường đi ngang đó, cái ranh mạch máu ngang nó Mais on voit pas la nhỏ bifurcation. là mạch phổi. Donc c'est une vương vương atrésie. có cái point có cái chiếu mà rồi vương ấy Une abso. con cái bóng bóng có Trường hợp này cho thấy là cái bệnh lý là teo van mạch phổi nặng kèm theo là CVD. On peut pas, ah ben, on peut pas la voir. On la verra pas, tu la verras pas. Non, on la verra pas. Ah, on peut pas la voir. Là, dans ces atrésies pulmonaires, il n'y a pas d'artère pulmonaire. L'artère pulmonaire est quasiment absente. Ouais. Hein, et il y a simplement, il peut y avoir que des branches, droite ou gauche, de l'artère pulmonaire. Trong trường hợp này hoàn toàn không thấy là mạch phổi thì thấy được một nhánh Le pronostic, Il est sévère là. le pronostic est sévère. Parce que tiên lượng của trường hợp này rất là nặng nề. là, on ne voit qu'une voie pulmonaire qui est là. On Nên ne voit pas mình l'autre. thấy được một đường, một nhánh On của voit pas mạch l'autre. phổi thôi. Je ne vois pas l'autre. Nhưng không nhìn thấy cái nhánh kia. Tức là các anh chị Non. Alors, on peut avoir je vais pas la voir, il y en a là. Tu vois là, voilà, ça c'est la horte. Đây là cô động mạch biểu. Voilà, on voit ce gros tronc qui traverse le thorax là. Je vois pas le flux dans le. Hein, Ça c'est voilà. Hein. hein. Là, c'est un gros tronc qui traverse le thorax. Đây là cái thân, cái họ xanh nó, C'est un gros tronc qui fait quand même une espèce de crosse quand même. Oui, oui, mais je pense que c'est la crosse parce que regarde ici, tu as les vaisseaux là-bas du cou. Là. Voilà. Đây là nghĩ đến là cái cô động mạch biểu vì nó không nhánh ở đây. Et on voit par moment un tout petit vaisseau, toi, qui est. Tu vois, tu l'as vu un moment, un petit vaisseau.
Voilà, on a les vaisseaux de la base du Là, cou. tu as les vaisseaux de la base du cou, là. Hein. Regarde. C'est là. Là, voilà. Ça, c'est la horte. Hein. Ça, c'est une aorte. Là, voilà. Ça, c'est les vaisseaux de la base du cou. Hein. Ouais. Donc c'est ça. Voilà. C'est une atrésie pulmonaire au septum ouvert. Tóm lại đây là một là nó teo cái động mạch chủ bên chị, nó có động cái động mạch chủ thôi, nó qua động mạch chủ ông chị ở đây nó có cái nhánh như đây trên cổ. Comment, là, éventuellement, tu pourrais rebrancher un ventricule droit avec l'artère pulmonaire, mais tu vas le rebrancher sur quoi? Il n'y a pas de vaisseau. Ils sont tout petits. Ah oui, là, il n'y a pas. Pronostic, il est. On voit bien les vaisseaux qui partent de la partie supérieure. Là, c'est la valve. Vas-y, montre. Ça, là, c'est une valve qui une valve arctique. Alors, est-ce qu'il n'y a pas une bifidité arctique plus associée? Ah ouais, c'est pas. Voilà. C'est ça. Un gros vaisseau. Voilà, on a ce gros vaisseau. Voilà. Avec. On ne voit qu'une branche de l'artère pulmonaire qui pourrait être une branche de l'artère pulmonaire. Nó teo rất nhỏ. Voilà. Une branche ici de l'artère pulmonaire qui est là. On ne voit pas l'autre côté. Voilà. Ce gros tuyau à travers le thorax. On devine ici un bout d'artère pulmonaire. On a là, ce gros vaisseau qui traverse le thorax. D'accord. C'est pas une forme simple, hein, ça. Parce que la voie pulmonaire, elle n'est pas belle. Hein. On la voit à peine. Đảo lộn lại đại khái nó lộn xộn. Tức là cái dạ dày electrode organ Comment le CP? Oui, j'ai regardé. À bây giờ cái xem cái CP của nó, vì cái CP của nó rất là quan trọng. Cái CP của nó là vấn đề tỷ lệ. thì dạ dày là bên phải và trụ tim vẫn là bên trái. Dạ dày bên phải. Anh mới cho cái màn hình cho mình nhé. Maintenant, le bébé, en tête à bas ou en. Oui, on voit bien le situs inversé. Hein, il y a quand même un cœur qui est. Le cœur, il est à gauche. Hein. Le cœur, il vient à gauche. Et l'estomac est à droite. Bây giờ cái thái là nó bị đảo ngược lại thi thể rồi, lúc này nó thuần cái chân nó ngược rồi, cái đau ở cung rỗ. Như vậy đau ở trên mông ở dưới, đi phía bên trái của thai nhi